Xin chào mọi người, tụi mình On The Mars cuối cùng đã quay trở lại rồi đây. Lần này có lẽ vlog sẽ hơi khác một chút so với những vlog trước, vì chuyến đi này là chuyến đi dài nhất mà tụi mình từng thực hiện. Tổng cộng là tụi mình sẽ đi hơn 1 tháng qua 2 quốc gia rộng lớn, đó là Mông Cổ và Nga. Vì vậy nên trước khi khởi hành, tụi mình thật sự có rất nhiều việc phải chuẩn bị. Đầu tiên là phải đi cắt tóc này, cho gọn gàng để còn giữ cho mái đầu không dài thườn thượt sau hơn 1 tháng vi vu. Rồi phải đi cà phê, cà pháo cùng bạn bè, chứ không là cũng sẽ khá lâu nữa mới được tụ họp. Rồi còn phải mua sắm đồ đạc, quần áo, sao cho vừa đủ dùng suốt hơn 30 ngày nữa. Sắp được trúng hết vào vali mà vẫn không quá tải cũng là cả một thử thách. Mấy ngày cuối trước ngày bay là tụi mình phải chạy qua chạy lại suốt. Nhưng rồi mọi thứ cũng dần sẵn sàng và chỉ chờ đến ngày lên đường thôi. Chuyến đi đến Mông Cổ lần này tụi mình bay cùng Air China và quá cảnh một đêm ở Bắc Kinh. May mắn là hãng có hỗ trợ khách sạn miễn phí, thế nên là cũng không quá vất vả. Sân bay Bắc Kinh thực sự rất rộng và hiện đại, có khá nhiều thứ để ngắm nghía. Nhưng mà đổi lại thì đường ra cửa tàu bay lại phải đi rất xa. Từ Bắc Kinh sang Mông Cổ chỉ mất chưa đầy 2 tiếng bay thôi. Nhưng nhìn qua cửa sổ máy bay, khung cảnh đã hoàn toàn khác. Dưới kia là những thảo nguyên bạt ngàn, trải dài đến tận chân trời. Một vẻ đẹp hoang sơ, bình yên, hứa hẹn sẽ là một chuyến phiêu lưu thật đặc biệt đang chờ tụi mình phía trước. Máy bay hạ cánh xuống sân bay Ulaanbaatar lúc 11 giờ sáng. Vì vẫn còn nửa ngày rảnh rỗi nên tụi mình quyết định tranh thủ đặt thêm một tour nửa ngày để ghé thăm vườn quốc gia Gorky Terek, cách sân bay gần 2 tiếng chạy xe. Gorky Terek là vườn quốc gia lớn thứ 14 của Mông Cổ, nằm ngay gần thủ đô. Điểm dừng chân đầu tiên của tụi mình tại đây là địa danh có tên là Đá Rùa, một tảng đá tự nhiên khổng lồ, có hình dáng giống hệt chú rùa đang nằm nghỉ giữa thảo nguyên. Nhưng mà điều khiến tụi mình mê mẩn hơn cả lại là rừng thông đổi lá vàng trải dài dưới chân những dãy núi xa xa. Mùa thu vàng vừa bắt đầu ở Mông Cổ, khung cảnh như đang giang tay chào đón tụi mình. Không ai vội vàng cả, tụi mình chỉ muốn chậm rãi hít thở bầu không khí trong lành đầu tiên nơi vùng đất thảo nguyên này. Sông xịn nhỉ? Điểm đến tiếp theo là chùa Aryapal, cách Đá Rùa không xa. Cũng phải mất một lúc khá lâu tụi mình mới tới được cổng chùa, vì cứ mải ngẩn ngơ trước những hàng thông, hàng dương đang chuyển sang sắc vàng rực rỡ hai bên đường như thế này. Ngay phía ngoài cổng chùa, những chú ngựa Mông Cổ vạm vỡ đứng thành hàng, thong thả đợi khách. Ngôi chùa Aryapal khiến tụi mình bất ngờ bởi kiến trúc mang đậm dấu ấn Phật giáo Mật Tông mà tụi mình từng được thấy ở Tây Tạng. Hóa ra Phật giáo Mật Tông từng là tôn giáo chính của Mông Cổ suốt nhiều thế kỷ. Đến thời kỳ Cộng sản trong thế kỷ 20, tôn giáo này bị đàn áp, nhiều chùa chiền bị phá hủy. Aryapal cũng từng bị san phẳng, nhưng rồi lại được khôi phục trên nền chùa cũ, như một minh chứng sống động cho sự hồi sinh của đức tin và tinh thần của Phật giáo tại đây. Khuôn viên chùa thì không rộng lớn hay lộng lẫy, nhưng tràn ngập cây cỏ như hòa làm một với núi rừng.
Mùa thu tô điểm thêm những mảng xanh, vàng, đỏ đan xen, khiến khung cảnh trở nên đầy rực rỡ mà vẫn yên bình vô cùng. Công trình ở đằng xa kia chính là chính điện của chùa, nổi bật giữa lưng chừng núi. Nghe nói là phải leo 108 bậc thang mới lên được tới nơi. Hôm ấy tụi mình không có nhiều thời gian, loanh quanh trong khuôn viên thôi cũng đã hết buổi chiều rồi, nên không kịp leo vào trong chính điện. Tụi mình cứ thế len lỏi theo những lối mòn, rồi bất chợt phát hiện ra một cây cầu treo nhỏ lơ lửng giữa hẻm đá sâu. Khung cảnh xung quanh thật sự khiến tụi mình không thể thốt nên lời. Những mảng màu vàng, xanh, nâu hòa quyện lại thành một bức tranh mùa thu hoàn hảo. Từ trên cầu nhìn xuống, cả thung lũng phía xa hiện ra trước mắt như một dải lụa mềm uốn quanh những triền núi xa xăm. Những rừng cây nửa xanh nửa vàng đan xen, rung rinh trong gió, đẹp đến mức tụi mình chẳng nỡ rời đi. Khi quay trở lại, tụi mình lại vô tình lạc vào một lối mòn phủ đầy lá vàng. Không khí thoang thoảng mùi thơm nhẹ nhẹ của một loại cây nào đó mà tụi mình không biết tên. Giữa bãi cỏ xanh mướt, một đàn ngựa ung dung gặm cỏ bên những bụi cây đổi màu, trông như khung cảnh bước ra từ một bức tranh sơn dầu. Có một cặp đôi đang chụp ảnh cưới ở trong khuôn viên chùa này. Tụi mình thật sự mê đắm những mảng màu mùa thu ở đây. Dù không có quá nhiều loài cây khác nhau, nhưng chính sự giản dị ấy lại khiến cảnh vật trở nên hài hòa và dễ chịu vô cùng. Trời tối dần, không khí cũng bắt đầu lạnh hơn. Tụi mình được bác gai dặn ra xe sớm để đi về, vì tắc đường ở thủ đô Ulaanbaatar là không hề đơn giản. Nhưng mà vẫn cứ bị lưu luyến khung cảnh ở đây quá đi thôi. Sáng hôm sau, tụi mình phải xuất phát từ lúc 6 giờ sáng để kịp rời khỏi thủ đô trước giờ kẹt xe. Kẹt xe ở Ulaanbaatar thực sự là ác mộng, nên tụi mình không muốn chỉ để ngủ thêm 1-2 tiếng mà phải bị kẹt lại cả 2-3 tiếng đồng hồ trên đường đâu. Một cơn mưa rào bất chợt đổ xuống, thứ cực kỳ hiếm ở một đất nước khô hạn như Mông Cổ. Tụi mình dừng chân tại một nhà hàng ven đường để nghỉ ngơi và ăn trưa. Đây chính là chiếc xe van Nga mà tụi mình sẽ ngồi trong suốt 14 ngày tới. Hành trình hôm nay sẽ cực kỳ dài bởi tụi mình phải vượt qua gần 460 cây số, gồm cả đường nhựa lẫn đường đất để đến được thung lũng Otakon. Trong quán họ có bán các suất cơm đơn giản, ăn cũng tạm ổn thôi, nhưng đa phần tụi mình thấy đồ ăn Mông Cổ nêm nếm gia vị khá mặn và ngọt. Không phải ai trong nhóm cũng hợp khẩu vị, nên tụi mình có mang theo ruốc thịt để ăn kèm cho chắc bụng. Ăn xong, xe lại tiếp tục lăn bánh. Khung cảnh hai bên cửa sổ làm tụi mình đứng ngồi không yên. Có lẽ chưa bao giờ đôi mắt tụi mình lại phải chăm chú đến vậy để đuổi theo những thảo nguyên cỏ cháy kéo dài đến tận chân trời. Dãy núi ở phía xa trông có vẻ gần, nhưng thật ra nếu có chạy đến nơi thì chắc cũng phải mất vài ngày mới tới được chân núi. Những con đường bất tận cắt ngang giữa thảo nguyên mênh mông không điểm dừng. Rời đường nhựa, xe tụi mình bắt đầu rẽ vào con đường đất gồ ghề, bụi tung mù mịt theo từng vết bánh xe. Giữa không gian hoang vu ấy,
Người thì hiếm thấy, nhưng mà cừu, bò và dê thì nhiều vô kể. Sóng điện thoại ở đây thì lúc có lúc không. Mặc dù tụi mình đã mua sim nội địa Mông Cổ từ trước rồi đó. Bác chủ tour phải dùng cả bộ đàm để giữ liên lạc giữa các xe. Sau 7 tiếng đồng hồ ê cả mông, tụi mình cuối cùng cũng đã tới được nơi. Chào mừng mọi người đến với thung lũng Orkhon. Thung lũng Orkhon nằm ở miền trung của Mông Cổ, là nơi sông Orkhon uốn lượn hiền hòa qua những thảo nguyên bạt ngàn. Đây là một trong những cái nôi văn hóa, lịch sử quan trọng nhất của đất nước này, từng là trung tâm của đế chế Mông Cổ thời Thành Cát Tư Hãn. Không có tòa nhà cao tầng, không sóng điện thoại, chỉ có bầu trời rộng lớn, gió thổi lồng lộng và cảm giác như tụi mình vừa bước vào một chương khác của thế giới. Con sông Orkhon là dòng sông dài nhất ở Mông Cổ, bắt nguồn từ dãy núi Khangai ở miền trung đất nước. Tổng chiều dài của nó lên tới gần 1.100 cây số, như một dải lụa xanh vắt ngang giữa vùng đất khô cằn này. Tụi mình tiếp tục ngồi xe di chuyển thêm hơn chục cây số nữa trên cung đường thảo nguyên mênh mông để tới được một kiệt tác thiên nhiên của thung lũng Orkhon. Sau khi xe dừng bánh, tụi mình đi bộ thêm khoảng 500 mét, đích đến là thác nước Orkhon. Con đường mòn nằm giữa thảo nguyên khấp khỉu với thưa thớt vài cây cổ thụ vàng ruộm trong gió thu. Rồi bất chợt, thác nước Orkhon hiện ra trước mắt như một bức tranh hùng vĩ của tự nhiên. Dòng nước từ sông Orkhon đổ xuống ào ạt, khuấy động cả một vùng thảo nguyên tĩnh mịch. Thác cao khoảng hơn 20 mét, hình thành từ những dòng dung nham cổ xưa, minh chứng cho tuổi đời hàng ngàn năm của vùng đất Orkhon này. Đây là thác nước cao thứ hai của Mông Cổ và cũng là một trong những điểm đến thiên nhiên nổi tiếng nhất ở thung lũng Orkhon. Thác Orkhon nhìn bên ngoài không quá hùng tráng, nhưng nằm giữa những mảng xanh và vàng của mùa thu, cùng bầu trời rộng lớn, khiến khung cảnh trở nên vừa bao la, vừa dịu dàng đến khó tả. Tối hôm đó, tụi mình nghỉ lại trong một khu lều gơ của người dân địa phương gần thác Orkhon và được trải nghiệm cuộc sống của những người du mục Mông Cổ đích thực. Chủ nhà dẫn tụi mình đến căn lều chính của họ, nơi mà cả gia đình quây quần và mời tụi mình rất nhiều món ăn truyền thống. First Vietnamese guest in this family. Thank you very much. Từ trà sữa mặn, máng sữa đến sữa chua tự làm, tất cả đều được chế biến từ sữa của những đàn bò yak, cừu, dê và ngựa mà họ nuôi ngay trên thảo nguyên. Trà từ sữa bò yak. Một nồi sữa chua đầy hấp dẫn. Phô mai khô được phơi chân trần lều. Tất cả đều mang đậm hơi thở của đời sống du mục giản dị mà ấm áp. Bữa tối hôm đó do cô đầu bếp của đoàn tour chuẩn bị cho tụi mình. Cô đi cùng suốt hành trình, bởi trên những cung đường xa xôi giữa thảo nguyên mênh mông, gần như không có nhà hàng nào cả.
May mắn là cô hiểu khẩu vị của người Việt nên món nào cũng dễ ăn và rất hợp miệng. Chứ không phải là pha lệnh lại được Cô đầu bếp mang theo đồ mà. Để bếp của mình đúng không? đây à? Trở về lều để ngủ, bác chủ nhà nhóm củi cho tụi mình sưởi ấm. Đêm ở Mông Cổ mùa này rất lạnh nên bếp củi là thứ không thể thiếu được. Sáng sớm ngày thứ ba, tiếng gió đập vào vách lều làm tụi mình tỉnh giấc. Bước ra khỏi lều là một khung cảnh núi non phủ trên mình lớp tuyết chớm thu trắng mỏng. Cung đường hôm nay không quá dài, nhưng đủ để tụi mình háo hức chờ xem thiên nhiên Mông Cổ sẽ lại khiến tụi mình bất ngờ như thế nào. Những chiếc xe vẫn oàn mình trên con đường đất gồ ghề. Rồi hành trình bỗng bị cắt ngang bởi một con suối. Và mọi người biết không, tụi mình đã nhìn thấy gì ở đó không? Một đàn thiên nga, sống hoàn toàn tự nhiên. Chúng thả trôi mình trên dòng nước suối trong veo xanh biếc, bình yên như thể cả thế giới này chẳng còn điều gì phải vội. Bác Gai kể với tụi mình rằng chúng sống ở đây suốt mùa hè và mùa thu, rồi đến mùa đông lại di cư xuống phương Nam để tránh rét. Mãi ngắm đàn thiên nga, tụi mình không nhận ra là khung cảnh quanh con suối này cũng đẹp hết nấc. Những hàng cây phía xa dù đã rụng lá khá nhiều nhưng vẫn vàng rực cả một khoảng trời. Chỉ có mỗi đàn thiên nga và con suối thôi mà tụi mình mất gần cả tiếng đồng hồ. Bác Gai cứ phải hối mãi, tụi mình mới chịu lên xe đi tiếp. Ngoài những con đường đất gồ ghề, ở Mông Cổ còn có cả đường lội suối như thế này nữa. Điểm dừng chân cho bữa trưa hôm nay là một thị trấn nhỏ ven đường. Hôm nay tụi mình có thêm món rau tiến vua mang tận từ Việt Nam qua để bổ sung chất xơ. Quất một phát. Rồi. Cơm và thức ăn đều đã sẵn sàng. Tụi mình ăn nhanh để còn xuất phát tiếp. Xe lại phăng phăng trên đường, vượt qua đủ mọi địa hình của thảo nguyên bất tận. Rồi từ xa, một rừng cây vàng rực hiện ra. Tụi mình không rõ đây là đâu trên bản đồ, vì định vị ở Mông Cổ gần như chẳng bao giờ chính xác. Chỉ biết là mùa thu ở đây đã chín, vàng rực rỡ, chạy mãi, chẳng thấy điểm dừng. Tiến lại gần hơn, những hàng cây cao lớn hiện ra như trong một câu chuyện cổ tích mùa thu. Tụi mình ước có thể nán lại lâu hơn, nhưng mà bác Gai chỉ cười rồi nói: "Đừng lo, đích đến hôm nay còn đẹp không kém đâu." Thế là yên tâm lên đường, tụi mình tiếp tục băng qua những thị trấn nhỏ tấp nập. Những con đường phủ đầy bụi mờ. Và cả những triền núi vàng rực mùa thu. Cuối cùng cả đoàn dừng lại ở một khu lều gơ du lịch gần ngôi làng nhỏ có tên là Jan Khushu. Khu lều này nằm trơ trọi giữa thảo nguyên bao la, xung quanh chỉ có núi non và những vạt cỏ cháy, gió thổi xào xạc.
Đây chính là những căn lều mà nhóm tụi mình sẽ ngủ lại tối nay. May mắn là ở đây vẫn có khu nhà tắm chung ở phía ngoài. Hơi xa lều một chút, nhưng có chỗ tắm rửa sạch sẽ là mừng rồi. Ngay cạnh khu lều là một khu rừng lá vàng ươm, đẹp đúng như lời bác Gai kể. Giữa khu rừng, con sông Khoit Tamir chảy uốn lượn mềm mại. Chỉ bấy nhiêu thôi đã đủ khiến ngày thứ 3 của hành trình trở nên trọn vẹn. Còn đây là bạn bò yak đáng yêu đã giúp tụi mình kéo vali vào lều. Hiền và dễ thương lắm luôn. Hoàng hôn dần buông xuống, tụi mình tranh thủ cất đồ rồi đi dạo quanh khu lều. Bên trong lều thì rộng rãi và sạch sẽ đến bất ngờ. Ánh nắng cuối ngày vàng ươm phủ lên cỏ cây, nhuộm cả không gian bằng một lớp màu cam rực rỡ. Bầu trời xanh trong vắt hòa cùng sắc thu tạo nên một khung cảnh đẹp đến nao lòng. Thiên nhiên ở đây khiến tụi mình cảm nhận rõ sự tự do, khoáng đạt của mảnh đất Mông Cổ. Tụi mình cứ chạy nhảy tung tăng trong thích thú, vì chẳng mấy khi có thể cảm nhận và hít hà bầu không khí trong lành, tự do này. Đang đi dạo thì tụi mình gặp một anh bạn người Mông Cổ đang chạy xe máy đi lùa bò về chuồng. Bạn ấy mặc một bộ trang phục truyền thống màu đỏ, ngồi trên chiếc xe máy địa hình nhìn rất ngầu. Thấy tụi mình cầm máy ảnh từ xa, cậu ấy tạo dáng liền luôn. Nhìn là biết rất thích được chụp hình rồi. Một lát sau, bạn bảo tụi mình chờ một chút rồi chạy đi đâu đó. Khi quay lại, cô ấy cưỡi hẳn trên lưng ngựa phi thẳng đến trước mặt tụi mình. Cả đám la hét cổ vũ vì quá phấn khích. Cậu ấy điều khiển chú ngựa rất thành thạo, phi qua phi lại, tạo đủ kiểu dáng để tụi mình chụp hình. Có lẽ chất du mục đã ngấm vào máu rồi, nên mọi cử chỉ, hành động của bạn ấy đều toát lên sự phóng khoáng và mạnh mẽ. Chụp xong, cậu ấy còn gọi từng người trong nhóm vào chụp chung với ngựa. Bạn ngựa này cũng dễ thương vô cùng, đứng yên cho tụi mình vuốt ve cưng nựng luôn. Cảm ơn người bạn Mông Cổ vì đã mang đến cho tụi mình một buổi chiều hoàng hôn thật sự tuyệt vời. Vậy là tụi mình đã bước sang ngày thứ 4 của hành trình rồi. Hôm nay, tụi mình tạm biệt vùng thảo nguyên Orkhon để tiếp tục di chuyển lên miền Bắc Mông Cổ. Phải công nhận là mấy bác tài xế đúng là cực kỳ vất vả. Ngày nào cũng bê lên bê xuống cả đống đồ của khách và của cả nhà tour. Nhưng được cái là bác nào cũng dễ thương và nhiệt tình hết cỡ. Cung đường của ngày hôm nay êm ả hơn hẳn, vì phần lớn đều là đường nhựa thôi. Hai bên là những dải thông vàng tươi phủ kín các triền đồi nhấp nhô. Tụi mình nhờ bác Gai dừng xe lại rồi chạy ù vào một góc đồi gần đó. Bước đi một mình giữa thảo nguyên rộng lớn, phía sau là rừng thông ngả vàng. Tụi mình cảm nhận rõ sự rộng lớn của thế giới này. Cả con đường lúc ấy chẳng có ai ngoài tụi mình cả. Cách đó không xa, tụi mình phát hiện một đám cây nhỏ mọc tách biệt khỏi khu rừng lớn, đứng một mình trên thảm cỏ, trông vừa lẻ loi vừa bí ẩn. Lúc này tụi mình chỉ muốn ngồi xuống một góc
và cảm nhận hết sự yên ả ở đây. Tiếp tục lên đường, bác gai bảo hôm nay thời gian khá thoải mái nên có thể dừng chân nhiều hơn. Bác vừa dứt câu thì xe tiến vào một khu rừng thông cao lớn, vàng rực. Hóa ra đây là bờ của một hẻm núi sâu, nơi con sông Orkhon chảy qua. Trên nền núi đá, những cây thông già cỗi vươn thẳng lên trời. Tán lá xanh của chúng giờ đã chuyển sang sắc vàng đậm, nhìn đúng đang độ chín giữa ánh nắng mùa thu. Gió thổi nhẹ làm cả rừng thông rung lên một lớp vàng óng ả, nghe xào xạc như tiếng thì thầm của đất trời. Tranh thủ lúc bác gai chưa giục, tụi mình vội khám phá khu rừng. Rừng thông ở đây không quá dày, cây nào cũng giữ khoảng cách riêng, như thể chúng đang chia nhau chút nước và dinh dưỡng ít ỏi của vùng thảo nguyên rộng lớn này. Rừng thông này nhiều cây có hình dáng rất lạ. Cây thì nghiêng hẳn sang một bên, cây lại uốn lượn cong vút lên bầu trời. Màu lá vàng của thông hòa với màu trời xanh biếc. Nắng chiếu chói cả mắt mà vẫn cố ngẩng lên để ngắm, vì đẹp quá không thể bỏ lỡ được. Từ rừng thông sẽ chạy thêm khoảng 30 phút là tụi mình đến được đích đến chính của ngày hôm nay. À mà quên mất, để tới được nơi thì tụi mình còn phải hiking khoảng 1 tiếng trên đoạn đường toàn đá nữa. Nhưng tụi mình tin sẽ chẳng ai muốn bỏ lỡ những khung cảnh tuyệt đẹp trên đường hiking như thế này đâu. Dọc đường đi là vô số những viên đá đen đủ hình dạng và kích thước. Nhìn kỹ thì sẽ đoán được ngay đây là đá gì. Chính xác, đó là đá nham thạch. Và chúng đã xuất hiện từ một vụ phun trào núi lửa cách đây khoảng 8.000 năm. Và dưới lớp đá đó, hàng ngàn cây thông rụng lá vẫn vươn lên mạnh mẽ, phủ kín cả vùng đất. Ngọn núi lửa mà tụi mình nói tới đó chính là núi lửa Khargó. Vừa lên đến đỉnh, tụi mình đã phải trầm trồ khi nhìn thấy miệng núi lửa sâu hun hút. Miệng hố rộng gần 200 m và sâu cũng phải 7 đến 80 m lận. Bác gai dặn tụi mình phải cực kỳ cẩn thận vì mới có người rơi từ trên xuống chỉ vài ngày trước thôi. Núi lửa Khargó cao 2.210 m và chỉ là một trong nhiều núi lửa nằm rải rác ở khu vực này. Từ trên đỉnh có thể nhìn thấy một hồ nước lớn phía xa, nơi tụi mình sẽ nghỉ lại đêm nay. Ngồi trên vách đá, ngắm sự hùng vĩ của thiên nhiên, cảm giác như mọi thanh âm đều tan biến, chỉ còn tiếng gió và sự choáng ngợp trước một thế giới rộng lớn đến không ngờ. Tụi mình khám phá xung quanh thêm một lúc rồi cũng tìm đường để đi xuống. Có rất nhiều góc đậm chất thám hiểm đầy thích thú.
Xuống tới chân núi, tụi mình lại lên xe để di chuyển tới địa điểm cuối cùng, Hồ Trắng hay còn gọi là hồ Turkin Sagan. Hồ chỉ cách núi lửa Khorogor khoảng 20 phút chạy xe. Nó cũng được hình thành bởi sự phun trào của một loạt núi lửa, trong đó có cả núi lửa Khorogor vào 8.000 năm trước. Có thể dễ dàng nhìn thấy xung quanh vẫn còn khá nhiều dấu tích của dung nham cổ. Đêm nay, tụi mình sẽ ngủ trong một khu lều gơ của người dân địa phương. Không điện, không sóng điện thoại, hoàn toàn hòa mình vào thiên nhiên một cách đúng nghĩa. Lều nằm ngay trước hồ, ôm trọn khung cảnh chiều tà đầy thi vị. Bác chủ nhà nhóm lửa sẵn cho tụi mình, vì ở gần hồ trời lạnh khá nhanh. Bé cún này tò mò cứ đứng mãi ở cửa thôi. Hồ Turkin Sagan rộng tới 16 km chiều dài và 6 km chiều ngang, được bao quanh bởi dãy núi Khan Gai hùng vĩ. Ánh hoàng hôn trải lên mặt hồ phẳng lặng, nhuộm lên cả không gian một sự tĩnh mịch rất hiền hòa. Đêm nay tụi mình không có chỗ tắm, chỉ có thể vệ sinh cá nhân bằng chút nước lấy từ hồ như thế này. Tranh thủ lúc trời còn sáng, tụi mình lại lôi máy tính ra chỉnh ảnh, chỉnh clip. Không phải lúc nào cũng có cơ hội làm việc giữa thiên nhiên hoang dã trong ánh chiều buông như thế này đâu. Và như vậy, ngày thứ tư của tụi mình cũng khép lại trong một buổi chiều bình yên bên hồ Turkin Sagan. Trời bắt đầu chuyển lạnh, mặt hồ trải dài như một tấm gương khổng lồ phản chiếu ánh hoàng hôn cuối ngày. Giữa vùng đất mênh mông của Mông Cổ, tụi mình như được tách khỏi mọi ồn ào thường ngày, chỉ còn lại thiên nhiên và chính mình. Phần 1 của hành trình Mông Cổ đến đây thôi. Trong những ngày sắp tới, tụi mình sẽ tiếp tục khám phá thêm nhiều điều thú vị nữa. Và tụi mình hứa là cảnh còn đẹp hơn rất nhiều. Hẹn gặp lại mọi người ở phần tiếp theo nhé. Cảm ơn vì đã đồng hành cùng tụi mình đến hết vlog này.